con yêu dấu, Đấng tối cao cho phép mẹ ở giữa các con để cầu nguyện cho các con, để là một từ mẫu cho các con và là chốn nương náu của các con. Các con nhỏ ơi, mẹ kêu gọi các con hãy trở về với Thiên Chúa và trở lại với việc cầu nguyện. Và Thiên Chúa sẽ chúc lành tràn đầy cho các con. Cảm ơn các con đã đáp lại lời kêu gọi của mẹ.